Hôm thứ Năm chúng ta đã đặt ra câu hỏi là nếu chúng ta không biết được cái gì có thể làm cho chúng ta có hạnh phúc ngay trong giây phút hiện tại, thì làm sao chúng ta biết được cái gì sẽ làm cho ta có hạnh phúc trong tương lai? Câu hỏi đó rất là quan trọng. Và câu hỏi đó nó có liên hệ tới câu hỏi là hạnh phúc trong hiện tại có thể có được hay không? Chúng ta có đủ những cái điều kiện để có hạnh phúc trong hiện tại hay không? Trước hết chúng ta hãy thử định nghĩa thế nào là hạnh phúc. Hạnh phúc trước hết là một cái cảm thọ. Cảm thọ ta gọi là lạc thọ, pleasant feeling. Nhưng mà một cái lạc thọ chưa hẳn đó là hạnh phúc. Khi mà chúng ta nhìn các em bé đang nô đùa một cách rất là vô tư, không có luyến tiếc quá khứ, không có lo lắng tương lai, thì chúng ta thấy như là các em đang ở trong thiên đường. Thì cố nhiên là đó là hạnh phúc, nhưng mà không biết các em có biết là các em đang hạnh phúc hay không. Vì vậy cho nên having a good time, đang nô đùa, đang rong chơi, không có lo lắng, chưa hẳn đó là hạnh phúc. Vì nếu mình không biết là mình đang có hạnh phúc thì cái đó chưa phải là hạnh phúc. Có nhiều người đang sống trong những điều kiện rất thuận lợi, không có vấn đề, không có lo lắng, không có sầu khổ, mà đáng lý ra là những người đó có hạnh phúc. Nhưng mà tại vì những người đó không có ý thức rằng họ đang hạnh phúc, cho nên cái đó coi như là chưa phải là hạnh phúc. Vì vậy cho nên chúng ta không có thể định nghĩa rằng hạnh phúc là một cái cảm thọ ý chịu, một cái lạc thọ. Chúng ta có thể định nghĩa là hạnh phúc là ý thức là mình đang có lạc thọ. Lạc thọ chưa phải là hạnh phúc, mà ý thức rằng mình đang có lạc thọ thì mới thiệt là hạnh phúc. Nhưng các em bé đang nô đùa trong thiên đường, các em không biết là các em đang có hạnh phúc. Chỉ khi nào các em lớn lên và mất cái thiên đường đó rồi thì các em mới biết rằng các em đã từng có hạnh phúc. Và vì vậy cho nên cái yếu tố chánh niệm là yếu tố căn bản. Nếu mình hạnh phúc mà mình không biết là mình đang hạnh phúc thì cái đó chưa phải là hạnh phúc. Vì vậy mình có thể tạm đưa ra một cái định nghĩa tạm thôi. Hạnh phúc tức là ý thức được, là cái ý thức rằng mình đang có một cái lạc thọ. Nhưng mà định nghĩa đó nó không có tuyệt đối. Tại vì có thể mình đang không có lạc thọ, nhưng mà mình vẫn có hạnh phúc như thường. Ví dụ mình đang khuân vác một cái gì đó nặng, nhưng mình nghĩ rằng mình khuân vác như vậy đem lại hạnh phúc cho bản thân, cho người thương của mình. Thì trong khi đang khuân vác một cái nặng, mình cũng có thể có hạnh phúc. Và cái thọ lúc đó không hẳn là lạc thọ, nhưng mà cái ý thức được, cái ý thức rằng mình đang làm cái gì có ý nghĩa, nó do tình thương nó xuất phát. Thì trong lúc đó tuy là nó có một cái giống như là khổ thọ vậy, tức là có sự cực nhọc, không được nghỉ ngơi, nhưng mà tại vì nghĩ tới rằng
cái này sẽ tạo ra hạnh phúc cho người thân của mình, cho những người thân của mình, và mình đang làm công việc có ý nghĩa, thì lúc đó trong tâm nó có một cái lạc thọ. Cái lạc thọ nó có thể đi đôi với cái khổ thọ mà mình đang chịu đựng về thân xác, thì cái đó cũng là hạnh phúc. Các vị Bồ Tát đang lăn mình vào trong những cái hoàn cảnh khổ đau để mà cứu trợ, để mà cứu vớt. Thì tuy là họ đang bị cái sức nóng của chiến tranh, của áp bức, của nghèo khổ nó đè nặng, nhưng mà tại vì họ có cái tâm trí của đại bi đại từ, cho nên họ cũng khổ đau và họ có hạnh phúc. Vì vậy cho nên hạnh phúc không có thể được định nghĩa chỉ là lạc thọ. Trong tâm vị Bồ Tát đó, nó có sự an ổn, nó có cái tình thương. Và khi mà có cái an ổn, cái tình thương đó, thì dù có những khổ thọ thì vị Bồ Tát vẫn chịu đựng được rất dễ dàng. Bởi vì Bồ Tát có hạnh phúc trong khi làm những công việc nặng nhọc như vậy, ở trong những cái hoàn cảnh khó khăn như vậy. Tại vì cái ý thức rằng mình đang làm một cái gì đáng làm, mình đang làm được một cái gì cao quý, có ý nghĩa, có lợi ích cho cuộc đời, thì cái ý thức đó nó đem tới hạnh phúc. Cho nên định nghĩa hạnh phúc là một cái lạc thọ, là một cái định nghĩa hẹp hòi, quá đơn giản. Và cái tâm mình đóng một vai trò rất quan trọng. Và cái tâm mình nó không phải chỉ là lạc thọ, chỉ là cảm thọ. Ở trong cái văn chương văn học Phật giáo thì chữ lạc nó thường thường đi đôi với chữ an. An lạc. An có nghĩa là bình an, peace. Và lạc nó có nghĩa là hạnh phúc. Thì cái hạnh phúc nó thường thường đi đôi với cái an. Vì vậy cho nên khi mà không có an á, thì cái chưa hẳn đã có lạc. Dù mình đang uống rượu, dù mình đang ăn những thức ăn rất là ngon, dù mình mới trúng số độc đắc, mà nếu tâm mình không có an thì cái đó chưa hẳn là lạc. Có những người trúng số độc đắc và nghe tin mình trúng số độc đắc thì mình ngất xỉu, tại mình chịu đựng không nổi cái tin mừng đó, là trong tâm không có an. Vậy cho nên nếu trong tâm không có an thì cái đó nó chỉ là một cái sự xúc tác, một cái excitement, một cái sự kích động. Và nếu nó là sự kích động thì trong đó nó không có cái an. Mà nếu không có an thì đó không thực sự là cái lạc. Trong khi mình theo đuổi và hưởng thọ những cái dục, ví dụ khi mình đang ăn một cái gì đó, đang uống một cái gì đó, đang có những cái liên hệ xác thịt với một người khác, thì có thể trong khi ăn cái đó, uống cái đó, có cái liên hệ xác thịt đó, nó có một cái cảm giác mình cho là lạc thọ. Nếu uống rượu hay là hút thuốc hay là sử dụng ma túy hay là giao hợp thì nó có một cái lạc thọ. Nhưng mà trong cái lạc thọ đó
Mình tự hỏi nó có cái an hay không. Nếu không có an thì cái đó không hẳn là lạc, và mình đang bị một cái ngọn lửa nó đốt cháy. Ngọn lửa đó là ngọn lửa dục, ham ăn, vì chìm đắm trong biển vị mênh mông á. Thì đó là một cái dục. Ham nghe hát, nghe nhạc, nhạc rock, nhạc he, hay là nhạc tình sầu, thì đắm chìm trong cái biển thanh mênh mông. Đó là một cái dục. Và trong khi mình hưởng thụ những cái hình, những cái hương vị đó, những cái âm thanh đó, thì trong người mình bị thiêu đốt bởi cái dục. Và nếu có ngọn lửa của sự đam mê, ngọn lửa của dục đốt cháy, thì tuy mình có thể diễn tả được cái đó là một cái lạc thọ, nhưng cái lạc thọ đó không phải là hạnh phúc. Tại vì không có cái yếu tố an ở trong đó, và không có an thì không có lạc. Vì vậy cho nên trong cái ngôn từ đạo Bụt đó, là luôn luôn an nó đi đôi với lạc, an lạc rồi yên vui. Nó không có yên thì nó không có vui. An vui. Cho nên mình có thể nhận diện ra được cái gọi là chân hạnh phúc và cái không phải là chân hạnh phúc. Và người đời thì chỉ muốn có những cái cảm giác lạc thọ thôi. Và người đời ít khi để ý để phán xét coi thử là cái đó có thiệt là lạc thọ, có thiệt là hạnh phúc không. Là ta tại trong cái lạc thọ đó nó có cái yếu tố của sự bất an, của cái sự đốt cháy, và cái đó không phải là hạnh phúc chân thực. Tại vì cái giây phút của khoái lạc đó, cái giây phút của lạc thọ đó, nó có thể kéo theo những giây phút của sự khổ đau. Ví dụ như là mình buồn quá, mình đi uống rượu. Thì trong khi uống rượu mình bớt buồn, mình nghĩ là có hạnh phúc. Nhưng kỳ thực sau khi mà uống rượu nhiều rồi thì mình sẽ có những cái khổ thọ. Nó sử dụng ma túy cũng vậy, hay là đắm mình trong sắc dục cũng vậy, để quên bớt những khổ đau, để quên bớt những cô đơn. Nhưng mà sau những cái hưởng thụ dục lạc đó thì những khổ đau nó hiện hình ra rõ ràng hơn trước. Và vì vậy cho nên những cái giây phút đó không thể được định nghĩa là những cái giây phút thật sự hạnh phúc. Tại vì nó là nền tảng, nó là nguyên nhân của những cái giây phút khổ đau sau này, những cái khổ thọ sau này.